Ông bà chỉ chứng thận hư, thận yếu. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Mọi người cho hết hồn đấy. Thì già có thấy ai đâu hả bà? Này các cháu làm việc như thế là chưa được đâu, tắc chắc lắm. Đáng nhẽ phải kiểm tra xem có đầy đủ cơm cho bà không chứ. Lỗi cũng tại tôi bà. Bà ơi, cháu xin lỗi ạ. Thực ra đúng là lỗi tại bọn cháu vì bọn cháu phải có trách nhiệm khô hàng đủ quân số. Nhưng mà ông bà cũng phải kết hợp với bọn cháu một chút nữa. Ý cháu là thế nào? Cháu nói như vậy có nghĩa là ông bà là không có ý thức à? Dạ, không, cháu không có ý đấy đâu ạ. Khổ là tôi đi lạc để đau chân quá. Thế cháu nó phải cõng tôi tí từ dưới kia lên mà. Nó cõng hả? Kinh nghiệm này. Ôi, lần sau rút kinh nghiệm là phải đi theo tôi. Chân gà muối với cả rau trứng riêng ngon lắm, giòn.